Ok anh em, thì hôm nay mình sẽ làm cái video đó chính là Teardown con JBL Charge 6. Đây. Rồi, thì đầu tiên là mình phải tháo cái lớp cover này ra. Cái lộn. Tháo cái dây ra. Chiều mình có làm một cái clip test nước anh em. Thì con này có tiêu chuẩn kháng nước kháng bụi là IP68. Thì mình có phủ lớp bột lên và phía bên trong thì nó dính một tí xíu bột thôi, thì đi theo nước đó các bạn. Đó. Nhưng mà con này có khả năng kháng bụi nha, khá là tốt. Cái bột nó còn dính trên cái thành nè, cái thành này khá là nhiều anh em ha. Rồi 2,000 years later.
số cho cả nhà nha. Thì đây là cái phía bên trong lòng của con JBL Charge 6, mình đã khui một cái chi tiết. Có con củ la trép thì mình không khui thôi. Đó. Thì gần như là mình thấy tương tự so với lại con Charge 5. Thì nhiều bạn bảo là công suất con này 45W, nhưng mà cái đó là không phải là RMS nha. Đây là cái phần main board của cái sản phẩm. Em xem kỹ ha. Hay thì đào tôi làm kỹ lắm. Giống như xưa em sẹt cho anh em coi chơi qua đường, em kỹ qua đường luôn nha. Cho anh em xem ha. Ok không? Ở đây là phần anten nè. Rồi xem lại củ lo nha. Đây là cái củ lo của con JBL Charge 6. Đây. Bây giờ tôi sẽ thử lấy củ lo của con JBL Charge 5 thử gắn vô thử coi sao nha. Đó. Vỏ nè. Thấy không? Làm hoàn thiện tốt hơn rất là nhiều so với ngày xưa nha anh em. Đó. Tất cả toàn bộ những thông tin đi đao của JBL Charge 6. Đây, pin. Đây là cái cục pin của con JBL Charge 6. Dung lượng khoảng tầm là 4722 34W. Con này cũng khá là gần như giống với lại cái con kia. Mình nhớ làm như Charge 5 là 3 cục, con này có 2 cục thôi. Pin con này là pin gì đây? Mình không có rành lắm, anh em rành thì comment nha. Ok, không lại là đi đao xong rồi đó. Ok anh em, thì mình đã test cho cả nhà xem được con JBL Charge 6 này tia đao ở phía bên trong nó có gồm những gì. Thì mình sẽ làm video thứ hai, đó chính là mình sẽ thử thay thế cái củ loa JBL Charge 6 và JBL Charge 5, coi là nó có giống nhau hay không, hay là nó y như vậy. Thì hãng có công bố là tăng bass, tăng thời lượng, tăng mọi thứ thì cũng tăng lên hết. Nhưng ở đây thì cái cục pin nè, 4700 nè, đây cái phần main board mình đã khui ra cho anh em xem rất là chi tiết. Và về phần vỏ thì anh em cũng thấy được là họ làm chỉnh chu hơn. Mã của mình là mã TL, dành cho những anh em nào thắc mắc nha. Đây, mã TL nó sẽ có cái con này sẽ có chân ren ốc. Và phía trên phiến khiển thì nó sẽ nhiều hơn, nên là cái cọng dây khiển của nó sẽ chi tiết, nó dày dặn hơn, có nghĩa là nó bự bản hơn. Chỉ vậy thôi. Rồi, cảm ơn đã xem video, nếu thấy hay hãy like subscribe giúp mình nha.